Nãy giờ là mình mới hiểu thôi, chứ mình chưa áp dụng nha. Bây giờ bắt đầu móc ra áp dụng này. Thế là bây giờ mấy chữ văn, chữ tư và đến chữ tu này. Đến chữ tu này mình mới mang cái mà mình hiểu đó đó. Nãy giờ mình ghi ra giấy, chụp hình gì thì in ra gì đó, xong đi nói chuyện với những người tác động lên trẻ. Vợ chồng phải nói chuyện với nhau để cùng hiểu giống nhau. Thầy cô, ông bà và người giúp việc phải nói chuyện. Mình phải thống nhất là học để hiểu, tức là học để có trí tuệ, thì không chạy theo thành tích, không học vẹt. Học là để hiểu. Thì khi nó không thành tích, nó không học vẹt, học để hiểu và hiểu sâu thì gọi là người có trí tuệ. Không so sánh con của mình với đứa trẻ khác, không so sánh chồng của mình với chồng người khác. Lưu ý cái đó. Nhiều gia đình tôi thấy là so sánh nó với chị nó. Chị nó học giỏi, nó học dốt, vì nó là con trai. Con trai luôn luôn học dốt hơn con gái khoảng 10 năm đầu. Nếu nó học giỏi hơn là một điều kỳ lạ đấy. Hầu hết nó học dốt. Nó học dốt nhưng về sau nó lại giỏi, vì nó xuất phát chậm nhưng mà nó đi rất xa. Còn con gái là chạy rất nhanh giai đoạn đầu nhưng lại đi về sau lại không đến đích được. Nên các bạn cứ để ý là con trai thường lên cấp 3 nó bắt kịp con gái, và lên đại học nó bắt đầu nó vượt qua con gái. Còn cấp 1, cấp 2 là thường học thua con gái hết trơn, không học bằng được con gái đâu. Nên mình đừng so sánh đó. Lỡ nó có một bà chị học giỏi quá, cái mình suốt ngày mình chê nó. Ngày xưa mẹ chỉ cái bài này cho chị của con có một câu là xong. Mẹ chỉ cho con đến nửa tiếng không hiểu, không biết mày ngu giống ai trong cái nhà này, mà bố nó đang nằm xem tivi ở bên cạnh, thế nó chửi ai. Rất nguy hiểm đấy chưa. So sánh nó với chính nó thôi. Không nuông chiều quá đà, không đua đòi a dua. Không đua đòi a dua theo đám đông. Làm gì phải suy nghĩ kỹ, không làm thì sẽ như thế nào. Tôi lấy một cái ví dụ này. 3 đứa con nhà tôi một lần nó sang nhà ngoại. Hôm đó là thứ Bảy. Lúc tôi 7 giờ tối tôi sang thì thấy 3 đứa nó đang xỏ giày để nó đi mua đồ. Cả 3 đứa nó đều hì hụi đi mua hết. Tôi bảo tụi con đi đâu? Sale off. Hỏi giảm bao nhiêu %? 50%. Giảm món gì? Nó bảo quần áo. Tôi mới bảo thế nhà mình có thiếu quần áo không? Cả ba người đã không thiếu, nhưng rẻ thì cứ mua. Thế là tôi cấm cửa, mua thêm 3 bộ về, bố lôi 3 bộ khác ra bố đốt. Vì nhà mình không có thiếu mà mình đi mua. Mua bộ nào thì bố về bố đốt cái bộ đấy. Cấm tuyệt đối, vì không cần thì không mua, bất chấp người ta cho không được lấy. Hãy để người cần người ta lấy. Đấy là dạy đạo đức đấy. Ngay lúc đó là dạy đạo đức luôn. Người khác cần hơn hãy trao cho họ, mình không cần đừng mua. Dù rẻ dù cho không cũng không được lấy. Nhà mình dư quần áo rồi, không được phép làm việc đấy. Thì khi tôi nghiến răng lại cái thì lập tức 3 đứa không dám đi. Dì nó đi trước nó 15 phút điện thoại về, tại sao không đi. Dì là nữ mà chứ không phải cậu. Cậu mà cũng đòi mua sale off thì đấm cho cậu một trận. Nhưng mà dì thì mình không đấm được đó, nên bảo thì nó điện thoại cho dì. Nó bảo là con không đi được vì bố không cho đi. Thì thường là tôi hay lâu lâu ngăn như thế để cho nó hiểu. Cho nó hiểu cái vấn đề đua đòi theo đám đông thì nó phải nghĩ kỹ chưa. Nó làm việc này vì mục đích gì. Nếu chỉ vì rẻ tiền thì đừng nên làm. Đồ đạc mình dư rồi, rẻ hay không rẻ cũng thế thôi. Để nó tập tư duy sâu. Mà nhờ cái tư duy sâu đó mà nó sinh ra đạo đức ấy. Tiêu xài có chừng mực là đạo đức. Cái đồ mình không cần mà dù nó có rẻ hoặc là cho không, mình nhường cho người khác là đạo đức gì nữa. Luôn tìm cách trao 3 gốc rễ, 3 báu vật cho con trẻ. 3 gốc rễ là 3 yếu tố đạo đức, trí tuệ, nghị lực bên trong. 3 báu vật là tủ sách hay, nhóm bạn tốt và thầy hiền trí trao cho trẻ. Thì khi mình thỏa thuận được toàn bộ những cái đề này với thầy cô, với ông bà, còn với người giúp việc thì được một phần thôi, thì các bạn yên tâm
nó tương tác với người nào cũng giống người nào, hao hao nhau, nó không có bị loạn nha.